nào nó thấy rằng cái chủ đề của đô thị đáng sống và thông minh nó có ý nghĩa quan trọng như vậy như hiện nay. Bởi trải qua cái đại dịch toàn cầu Covid 2020, chúng ta thấy rằng ở trên khắp các thị trường bất động sản thế giới thì những nơi nào mà chất lượng đô thị tốt, hạ tầng ổn định, chất lượng cao là cái nơi mà di bất động sản bền vững nhất. Điển hình như là Singapore, giá nhà tiếp tục tăng. Điển hình như ở Việt Nam những cái dự án như là Eco Park ở miền Bắc hay là Phú Mỹ Hưng ở miền Nam, người ta thấy rằng là cái sống gần môi trường rất là quan trọng khi mà việc là chúng ta không đi du lịch ở Nha Trang. Và do đó thì chúng tôi hôm nay rất là vinh dự được chia sẻ cái đề tài. Xin ban tổ chức cho cái slide. Thế nhưng mà kiến tạo một cái đô thị mới đã là một câu hỏi, đã là một cái bài toán khó, và đô thị mới đáng sống thì còn là một cái bài toán còn khó hơn bao giờ hết. Và một điều đây không chỉ là thách thức đối với Việt Nam, mà đấy là thách thức đối với toàn bộ thế giới. Và nếu chúng ta nhìn vào bức tranh đô thị của Việt Nam hôm nay, đây là một cái dự án đô thị lớn ở Việt Nam, thấy được là không sức hấp dẫn đối với người dân, đối với các nhà đầu tư. Hạ tầng đã xong nhưng mà gần như không có người ở. Chúng ta thấy và nếu có người ở thì rất nhiều nó trở thành những căn nhà hoang, là cái nơi diễn ra các tệ nạn xã hội. Nhà đầu tư có thể đã kiếm được tiền từ dự án này, nhưng mà xã hội thì mất rất là nhiều. Đấy là cái hiệu quả của sử dụng đất, đấy là tài nguyên, đấy là tiền, đấy là nguồn tài sản lớn của mỗi người dân được đầu tư vào những cái dự án mà không có cái đường ra, và cũng như không ra các dịch bất động sản trong thời gian, và không phải cái nơi mà người ta muốn an cư lạc nghiệp. Và kể cả dự án đã được xây dựng, đã được triển khai, đã được cư dân được rời vào để sinh sống, thì có thấy nó vẫn trở thành một cái bài toán để xã hội cần thảo luận rất là nhiều năm, khi mà quy hoạch bị phá vỡ, khi mà sức ép đối với hạ tầng gây ra những tổn hại về đối với xã hội như là tắc đường, kẹt xe, ngập lụt. Nhưng câu chuyện đấy không chỉ là câu chuyện ở Việt Nam, tôi đã nói. Kể đô thị chúng ta đến thấy chất lượng sống rất là hấp dẫn. Quý vị nhìn cái màn hình đây là một trong cái thị trấn mới Celebration ở Florida do tập đoàn Disneyland tổ chức xây dựng. Và cái dự án này mặc dù trở thành một trong nơi sống hấp dẫn nhất ở Hoa Kỳ, thì bản thân nhà đầu tư đã thiệt lỗ 1 tỷ đô la bù đắp cái dự án này. Hay là một cái dự án khác rất là nổi tiếng thế giới, luôn được coi đây là một trong đô thị thông minh đầu tiên thế giới, ở thành phố Songdo ở Incheon, Hàn Quốc. Thì nhà đầu tư quan trọng chiến lược trong dự án này là Gale International của Hoa Kỳ đã phải rút khỏi dự án, và chính phủ Hàn Quốc buộc phải mua lại dự án. Như vậy là về mặt tài chính thất bại. Và một trong những mục tiêu quan trọng nhất của dự án này là trở thành một trung tâm kinh doanh, tập trung rất nhiều các văn phòng trụ sở khắp thế giới, dựa vào cái mối liên hệ trực tiếp với cả sân bay quốc tế Incheon thì nó không thành hiện thực. Nó chỉ là một thành phố để ở, và thậm chí cái khu ở không hề hấp dẫn như chúng ta hình dung. Tôi đã đến đây cho đi bộ cả ngày đây, không muốn đến lần thứ hai. Để chúng ta muốn nói rằng là đây là bài toán, đây là cái thách thức mà chúng ta phải đối mặt trên toàn thế giới. Và phát triển đô thị mới bất chấp là cái việc chúng ta đã làm khoảng 150 năm nay, bắt đầu ở miền Trung của nước Anh vào thời kỳ công nghiệp hóa, khi phải xây nhà ở cho công nhân. Và đến bây giờ vẫn là một cái câu hỏi lớn mà không có nhiều người có câu trả lời. Thế thì khi phát triển một cái đô thị mới thì có những thách thức như thế nào? Và tất nhiên đây là thách thức tôi nhìn góc độ một nhà chuyên môn, và lấy cái câu chuyện của một cái dự án đã và đang triển khai ở miền Bắc Việt Nam là Eco Park để chúng ta nói câu chuyện đó, cũng như là cùng quý vị chúng ta đi du lịch khắp thế giới, tham quan 4-5 dự án khác để xem là những bài học gì hay chúng ta có thể học tập. Thách thức đầu tiên đấy là làm sao để thu hút được cư dân. Chúng ta phải bán được nhà, nhưng thu hút được cư dân phải khó bán được nhà. Làm sao chúng ta để thu hẹp khoảng cách với cả cái thành phố trung tâm, làm sao mọi người về đây ở nhưng vẫn có thể dễ dàng đến trung tâm thành phố để hưởng các tiện ích về xã hội, để đến nơi làm việc hàng ngày. Làm sao chúng ta có thể đa dạng hoạt động kinh tế. Chúng ta không muốn biến cái dự án ra thành một cái đô thị để ngủ. Chúng ta sẽ muốn là một nơi sống động, một nơi mọi người đến đấy để không chỉ để ngủ mà để làm việc, để tương tác, để học tập. Làm sao chúng ta có thể linh hoạt với các biến đổi của thị trường có lúc lên lúc xuống, đúng không ạ? Và chúng ta luôn nói chuyện về câu chuyện 10 năm, chu kỳ 10 năm của nền kinh tế. Thế thì làm sao một dự án bất động sản quy mô lớn như là Eco Park 500 ha, như là Phú Mỹ Hưng 600 ha, triển khai thường mất khoảng 30 năm. Phú Mỹ Hưng bắt đầu làm từ năm 1990, Eco Park ý tưởng đầu tiên là năm 1999, khởi công dựng năm 2008. Mất 30 năm, phải đi qua 3 chu kỳ của nền kinh tế thì làm sao một dự án tiếp tục tồn tại và phát triển. Làm sao để chúng ta để dựng mô hình vận hành. Ở quốc gia đang phát triển đô thị rất là mạnh mẽ, chúng ta thường lo việc đầu tiên là lo bán hàng và lo có người vào ở. Nhưng mà thực ra người ta ở đấy, người ta hình thành một cộng đồng, và cả một chu kỳ, một cuộc đời của con người gắn với một cộng đồng. Cái cộng đồng ấy cũng phải được quy hoạch, cũng được bền vững theo sự thay đổi của xã hội. Và đây là câu chuyện mà đến Nhật hay Bắc Mỹ hay Châu là câu chuyện rất là nhức nhối. Mỗi cộng đồng được quy hoạch cho một cái gia đình trẻ có trường học,
nhưng mà 50 năm sau thì toàn người già, thì cần nhà già hơn là cần trường học, thì làm sao chuyển đổi cái mô hình đó. Và cuối cùng rất là quan trọng với các nhà đầu tư và kể cả những người mua nhà là làm sao cái giá trị của đất đai, giá trị bất động sản được gia tăng theo thời gian. Bởi vì với phần lớn mọi người, với phần lớn người dân thì cái nhà là cái đầu tư lớn nhất trong một cuộc đời của chúng ta. Nghĩa chúng ta mua một căn nhà dù để ở thì chúng ta cũng muốn là sau khi tôi không ở đấy nữa, tôi bán đi thì giá trị được gia tăng. Và đây là một câu hỏi không chỉ cho các nhà đầu tư đâu, đây là câu hỏi cho các nhà chính quyền các quốc gia thế giới. Như Singapore là điều tôi hỏi đầu tiên, khi ông Lý Quang Diệu muốn là chúng ta có dựng một quốc gia, chúng ta mọi người có cái nhà ở để gắn kết ở Singapore, mà cái nhà đấy phải gia tăng giá trị trong thời gian. Thì đó là 6 cái vấn đề mà về cơ bản tất cả đô thị mới trên thế giới đều phải đối mặt. Và từ đó chúng tôi có 6 cái câu chuyện khác nhau, cho nó có 2 cái ví dụ ở Việt Nam, Eco Park ở miền Bắc, Phú Yên ở miền Nam, và 4 cái ví dụ ở châu Âu, ở châu Á và Trung Đông, để thấy rằng là những cái bài học khác nhau chúng ta có được những góc nhìn đa dạng. Và tất nhiên là không có bất cứ một dự án nào trên thế giới là hoàn hảo, không có một ví dụ nào là hoàn hảo, nhưng mỗi ví dụ đều cho tôi thấy là có những cái công thức chung mà hôm nay tôi xin giới thiệu với quý vị. Có 9 công thức mà tôi cho là quan trọng nhất từ cái đúc kết của mình đã làm việc tại Việt Nam và trên thế giới, và từ những dự án đã được triển khai xây dựng chứ không phải dự án chỉ trên giấy, để thấy rằng là đây là 9 cái điều cốt lõi để cho một cái khu đô thị mới được thành công và phát triển bền vững. Thứ nhất là địa điểm chiến lược, tôi sẽ không đi vào chi tiết và chúng ta sẽ đi vào từng cái phần tiếp theo. Thứ hai là phải có kết nối vùng tốt. Thứ ba phải có một chiến lược phân khu và phân kỳ hợp lý. Thứ tư phải đa dạng về sản phẩm nhà ở. Thứ năm là phải tạo ra một hệ sinh thái việc làm và dịch vụ tại chỗ. Thứ sáu là tiện ích thì phải tập trung. Thứ bảy là phải có môi trường thân thiện với con người và môi trường bền vững. Thứ 8 là phải có một cái mô hình vận hành bền vững. Cuối cùng là rất là quan trọng là bản thân cái cộng đồng đấy, cái khu đô thị ấy phải là cái nơi mà người ta cảm thấy yêu thương, gắn bó, là cái nơi người ta muốn an cư lạc nghiệp. Thì chúng ta sẽ đưa từng cái ví dụ một. Cái ví dụ đầu tiên là đây là một trong những cái dự án đô thị mới có lẽ là quy mô lớn nhất và thành công nhất ở Trung Quốc, là gọi là khu công nghiệp Tô Châu. Nhưng thực ra đó là một thành phố hiện nay quy mô dân số là 1 triệu dân, và một trong người đồng sáng lập của NCT đó là sư Heng Chia-kiêm là để tham gia vào dự án này. Thì một trong cái dự án từ một cái vùng đất hoàn toàn là đồng ruộng đã biến thành một trung tâm công nghiệp hàng đầu của Trung Quốc. Thì cái viên gạch đầu tiên họ đã làm thành công và rất là chiến lược là chọn vị trí đúng. Đây là vị trí nằm ở phía tây của Thượng Hải và nằm giữa cái trục là giữa Tô Châu và Thượng Hải. Và quý vị đều biết là phía đông của Thượng Hải là biển, nghĩa hoàn toàn cái phía phát triển của Thượng Hải để mở rộng Thượng Hải sẽ là về phía tây. Và do đó thì đây là hoàn toàn là cái dự án nằm trên trục đó. Và cái tuyến đường cao tốc về phía bắc của dự án là nối thẳng, cũng như là tuyến đường sắt cao tốc nối thẳng từ Tô Châu về Thượng Hải. Và như vậy là vị trí rất là hợp lý để phát triển. Câu chuyện với Eco Park cũng tương tự. Nếu quý vị nhìn thấy vào năm 1999 khi mà anh Hồng ngồi kia nói chuyện với chủ tịch Hà về ý tưởng phát triển khu đô thị mới, thì Eco Park là một cái vùng rất là xa xôi. Tôi nhớ khi tôi nhỏ thì ở Hà Nội và đạp xe về Bát Tràng là cả một chuyến đi, cả một ngày dài. Nhưng mà ngày hôm nay thì Eco Park là một vị trí hết sức đặc biệt. Bởi vì sao? Nó quan trọng, nó nằm trên cái hướng phát triển ra biển, kết nối từ Hà Nội về phía Hải Phòng. Đấy sẽ là một trục phát triển lâu dài của miền Bắc Việt Nam, giữa một cái thành phố thủ đô, một cái vùng kinh tế lớn, kết nối ra biên giới với Trung Quốc và kết nối ra cái đường hàng hải của chúng ta là cảng Hải Phòng. Và do đó với hệ thống quy hoạch trong hiện nay thì đặt Eco Park từ một cái vị trí trước kia là xa xôi hẻo lánh trở thành một vị trí chiến lược. Ngược lại, nếu chúng ta phát triển ra về phía tây Hà Nội cực kỳ khó khăn hơn nhiều. Đấy là câu chuyện của Hòa Lạc. Bởi vì đấy về cơ bản đấy không phải là hướng phát triển về kinh tế lâu dài, vì đấy là cái hướng về cái vùng núi. Điểm thứ hai, chúng ta có vị trí chiến lược rồi nhưng chúng ta phải có kết nối tốt. Vì bản thân những đô thị mới thường để có một quỹ đất lớn vẫn là những cái dự án nằm ở xa các thành phố trung tâm. Đây là một trong những dự án tôi cho là quy hoạch rất là chuẩn chỉnh trên thế giới, là thành phố Almere, là một trong dự án đô thị mới lớn nhất ở châu Âu và hình thành gần đây. Thì Almere thì nằm ở phía tây của thủ đô Amsterdam. Thế nhưng mà nếu quy hoạch cái chuẩn chỉnh nằm ở cái khung phát triển, nếu mình nhìn thấy là hai cái đường màu trắng, hai đường cao tốc ở hai rìa của thành phố, như vậy để kết nối trực tiếp tất cả cái trung tâm của Amsterdam. Và ở lõi của Almere là cái đường màu vàng, thì đấy chính là cái đường sắt cao tốc để nối Almere về Amsterdam, cũng như nối thẳng từ Almere ra sân bay Schiphol, là sân bay quốc tế của Hà Lan. Thì với cái kết nối như vậy thì những người ta có thể sống ở Almere mà đi làm ở Amsterdam hàng ngày, thì đấy là một kết nối rất là quan trọng. Cái câu chuyện tương tự như là cái khu công nghệ Silicon Oasis ở Dubai mà tôi là người làm quy hoạch, thì mặc dù cái vị trí không quá thuận lợi, nhưng mà rất may là với sự ủng hộ của chính phủ Dubai thì dự án được kết nối bằng một hệ thống đường metro.
Và sau khi cái việc metro được phê duyệt, chúng tôi đã điều chỉnh quy hoạch để gia tăng hệ số và tích hợp cái metro ấy vào trong sự phát triển. Từ đó những người có thể đến đây làm việc, đây là trung tâm công nghệ của Dubai, và trở về sống ở cái vùng ven biển hay những cái đảo cây hình cây cọ như điều đã biết đến. Câu chuyện tương tự ở Eco Park. Eco Park ngày hôm nay chúng ta có 13 chuyến xe buýt kết nối hàng ngày từ Eco Park về các địa điểm trong trung tâm Hà Nội. Như vậy có hàng chục cái xe buýt chạy hàng ngày, và giống như cái mô hình Singapore Airlines, bước chân lên Singapore Airlines là bước đi chân lên đất Singapore, thì bước chân lên một chiếc xe EcoBus cũng là bước chân lên Eco Park. Thì nó vừa là trải nghiệm, nó vừa là sự thuận tiện cho người dân. Nhưng mà nhìn về xa hơn thì khi tôi làm quy hoạch cho Eco Park thì tôi đã tích hợp một cái trạm trung chuyển lớn ở trong lòng khu trung tâm Eco Park như nhìn trên màn hình. Trong đó là nơi sẽ kết hợp giữa các hệ thống giao thông tốc độ nhanh dọc theo cái trục đường Hà Nội Hưng Yên, tương lai có thể monorail hay là đường sắt đô thị, kết nối với cả hệ thống xe buýt nội bộ Eco Park thành một điểm trung chuyển lớn. Nếu chúng ta không có một tầm nhìn dài, chúng ta không chuẩn bị quỹ đất, thì tương lai khi chúng ta làm những cái hệ thống hạ tầng lớn như vậy, chúng ta sẽ không có quỹ đất cho việc này. Nhưng bước thứ ba cũng rất là quan trọng. Khi nói về sự thất bại của các cái đô thị mới ở trên thế giới, thì một trong chuyên gia hàng đầu lĩnh vực này là giáo sư Richard Pearson. Hiện nay ông là giám đốc chương trình quy hoạch đô thị của Đại học Harvard, và ông đã đến thuyết trình ở Việt Nam. Thì phần lớn các đô thị mới trên thế giới, đặc biệt ở ngoài châu Á, đều thất bại về mặt tài chính. Một trong lý do rất cơ bản là cả thế giới đều có một chu kỳ kinh tế 10 năm. Và bởi các nước châu Âu khi tốc độ phát triển đô thị rất là chậm, thì cái việc mở bán đến việc kết thúc bán hàng triển khai dự án đã nằm qua cái 10 năm đó, nghĩa là anh phải trải qua hai kỳ suy thoái kinh tế, và rất nhiều nhà đầu tư đã mất và đã sụp đổ và phá sản. Do đó cái quá trình phát triển phân kỳ rất là quan trọng. Ở Việt Nam và Trung Quốc thì do yếu tố chúng ta có tốc độ phát triển nhanh hơn, mở bán nhanh hơn và triển khai nhanh hơn, chúng ta thoát được trong thời kỳ đó. Đây là câu chuyện của khu đô thị mới Punggol nằm ở phía đông bắc của nước Singapore. Và một trong điểm phân kỳ quan trọng có hai điểm nữa, một nguyên lý là phân kỳ đủ để chúng ta an toàn mặt tài chính, nhưng mà đủ nhỏ để an toàn mặt tài chính, nhưng đủ lớn để cung cấp tiện ích cho người dân, đó là công viên, đó là trường học, đó là thương mại. Thì có thấy là cái phần phía nam của Punggol được phát triển rất là hoàn hảo, hoàn chỉnh, và mở ra phần phía đất là một quỹ đất để phát triển trong tương lai. Và một điểm quan trọng nhất khi phân kỳ là mỗi giai đoạn thì phải có cái mới, phải có cái hay, để người cảm thấy rằng là đây là cái quá trình đầu tư được gia tăng theo thời gian. Câu chuyện Eco Park, mỗi phân kỳ phía bắc đều là phân kỳ khu rừng cọ, đó là 80 ha, phía nam Aqua Bay 60 ha, đều triển khai trong vòng 5 năm. Trong thời kỳ an toàn và rất nhiều cái loại hình nhà ở khác nhau. Và đây là cái hình ảnh Aqua Bay ngày hôm nay được triển khai y những gì mà chúng tôi đã vẽ vào năm 2013, và đây triển khai đúng kế hoạch như vậy. Và thời gian gần như là 90% việc xây dựng đã kết thúc trong vòng 5 năm, bán hàng trong vòng 2 năm. Thì cái phân kỳ ấy rất là quan trọng, như tôi nói, đảm bảo an toàn tài chính cho nhà đầu tư đủ lớn để thị trường chấp nhận được về mặt sản phẩm, nhưng đồng thời ấy, là cũng là đủ lớn để có thể tạo ra dân số và tạo ra cái tiện ích cho người dân. Thì phải có dân thì mới có tiện ích. Điểm thứ tư, chúng ta vẫn luôn nói rằng là cái câu chuyện là nhà ở giá rẻ. Và tôi cho rằng là cái thực ra nhà ở giá rẻ nó không chỉ là vấn đề phục vụ xã hội, nó là cái nhu cầu của nhà đầu tư để đảm bảo rằng là nhà tiện ích rất đa dạng về thị trường. Nếu chúng ta chỉ bán cho một nhóm người có tiền thì chắc chắn là thị trường rất là bé, nhưng chúng ta bán nhà tất cả mọi người thì thị trường lớn hơn rất là nhiều, và tất cả nhà đầu tư đều hiểu chuyện này. Đây là cái hình ảnh năm 2003 của Phú Mỹ Hưng. Quý vị nhìn thấy là nó sẽ có những khu biệt thự khép kín, như là cái khu là Hưng Phú, nhưng có những khu là nhà liền kề, có những khu thậm chí cho người dân tự xây, và có những khu là chung cư. Bởi vì người ta rất muốn là bán cho những cái nhóm đối tượng khác nhau, càng nhiều người có thể mua nhà ở một cái khu vực thì sẽ càng vừa an toàn vừa đa dạng cái sản phẩm, đa dạng về thị trường cho họ, nhưng đồng thời là tạo ra cái người mà mua nhà nhỏ là tạo ra cái cơ hội cho người mua nhà lớn, bởi vì chúng ta cần có dân. Cái câu chuyện tương tự ở Eco Park như vậy. Thưa bạn, về phí căn nhà, tôi đã từng nhớ con số là giá bán phải 500 triệu đồng trong một cái studio, đến những căn nhà này là 1 triệu, 2 triệu đô la trong một cái biệt thự. Nhưng bởi vì cái sự đa dạng loại hình như vậy, nó vừa cho phép hai yếu tố rất quan trọng. Một là sự hỗn tạp về mặt thu nhập, cái gia đình trẻ về mặt tuổi tác, và đồng thời là về mặt đa dạng sản phẩm. Và chúng ta cần dân số để nó tạo ra sự sôi động và tiện ích cho người dân. Chính ta bán được cái nhà chung cư thì cái người mua nhà phố họ mới muốn đầu tư, bởi vì họ biết là cái người chung cư sẽ sử dụng cái nhà hàng, quán cà phê ở đó. Thì đây nó vừa là bài toán kinh tế, nó vừa là bài toán xã hội, và nó hoàn toàn chứng minh hoàn toàn có thể làm được. Còn tất nhiên để giảm giá nhà chung thì nghĩa là gì? Nguồn cung phải gia tăng, và cái này cần rất nhiều vai trò của nhà nước trong việc tạo ra nguồn cung về mặt đất đai và mặt thủ tục pháp lý để có thể triển khai dự án nhanh nhất có thể. Điểm thứ 5,
chúng ta như đã nói, chúng ta không muốn một đô thị chúng ta sẽ chỉ là cái nơi để ở, để ngủ. Chúng ta muốn đấy là cái nơi mà tạo ra việc làm, tạo ra tiện ích. Do đó đây là cái bài toán mà đây là bài toán cực khó. Ở Singapore chẳng hạn thì mỗi khu đô thị mới thường chỉ cung cấp được 20% việc làm, còn lại người dân vẫn đi ra ngoài để có thể làm việc hàng ngày. Thì đây là cái view vùng ở phía bắc của dự án Punggol, thì họ dành cái phía xa nhất phía bắc, đó là cái khu vực mặt nước nhìn ra biển rất là đẹp, để tạo ra một trung tâm việc làm, là một khu công nghệ kết hợp với một trường đại học. Tức là họ dùng các nguồn lực quốc gia để tạo ra đất đai và thu hút người dân. Chính vì người dân mua nhà Punggol vì cái khu này, chứ không phải đơn giản chỉ vì là kiếm một cái nhà rẻ. Họ biết là con họ sẽ đến trường học tốt, họ biết là tương lai họ để cho thuê nhà những người sẽ làm việc ở khu công nghệ của chúng ta. Cái câu chuyện tương tự thì chúng tôi làm cho khu công nghệ Dubai như vậy. Chúng tôi làm việc các nhà đầu tư và nhận ra rằng là Dubai người ta không thể làm sản xuất, vì mục tiêu ban đầu của dự án làm sản xuất bán dẫn. Chúng tôi chuyển đổi các cái mô hình dạng các văn phòng diện tích đất nhỏ hơn cho nghiên cứu, sản xuất thử nghiệm và marketing. Thì đấy là cái mô hình mà phù hợp nhất với cả Dubai, với vai trò là trung tâm kinh tế của vùng Trung Đông và Bắc Phi. Và từ đó là tạo ra cái lô phố nhỏ hơn, cái lô nhỏ hơn cho các nhà đầu tư nhỏ hơn, và tạo ra các trung tâm như là cái văn phòng coworking, văn phòng làm việc chung. Câu chuyện tương tự như vậy, câu chuyện ở Ecopark. Khi chúng tôi làm cái khu vực quy hoạch phục trung tâm ở Ecopark, tôi đã tính toán là đảm bảo diện tích văn phòng để có thể là tương đương những lượng người làm việc tương đương dân số của Ecopark. Đấy là một giấc mơ mà không dễ thực hiện, nhưng với vai trò là người quy hoạch, chúng ta phải chuẩn bị cho cái tương lai đó, đồng thời là tạo ra những cái tiện ích và những cái điểm hấp dẫn mới cho tương lai. Ví như là cùng với khu du lịch theo dạng hình dạng phố cổ, hay là một cái khu vực các trường đại học mà hiện nay đang triển khai, gồm có 2 trường đại học là trường đại học Việt Nhật, trường Y, và trường Việt Anh, cũng như là một trung tâm đào tạo của ngân hàng. Như vậy để tất cả này để tạo ra một cái lõi tiện ích và lõi dịch vụ và lõi việc làm cho người dân sinh sống ở Ecopark, và làm cho Ecopark không chỉ là một đô thị ngủ. Cái bài toán tiếp theo cũng là một bài toán không đơn giản, và để làm được đấy thì chúng ta phải nhìn từ mức độ quy hoạch chứ không phải xử mức độ đầu tư. Đấy chính là làm sao để cung cấp tiện ích tốt cho người dân. Và một cái bài học của chúng tôi khi làm việc với rất nhiều dự án là thay vì chúng ta phân tán thì chúng ta cần tập trung vào diện tích. Tại vì sao? Khi chúng ta phân tán, quy mô đất rất là nhỏ, dẫn đến chuyện là chúng ta rất khó thu hút nhà đầu tư lớn. Còn khi chúng ta tập trung diện tích lớn thì chúng ta có thu hút được vài nhà đầu tư nhỏ cùng một chỗ, không thành vấn đề. Và cái đấy là bài học. Ecopark cũng có, một Phú Yên cũng có. Ví dụ đây là một cái lô đất, tất cả Phú Yên, những khu vực mà ven mặt nước là màu xanh dương là đều dành đất trường học, những cái trường rất là to, 4-5 hectare. Họ có thể có 2 trường quốc tế, 2 trường học, hoặc là 1 trường quốc tế chất lượng cao. Và tại sao để ven mặt nước? Bởi vì là cái sông ở đây mùi và chất lượng môi trường không phải là tốt, và thành một khoảng đệm giữa khu vực môi trường và khu dân cư phía trong. Nhưng mà diện tích đất cho tiện ích xã hội ở đây rất lớn, để dễ dàng thu hút đầu tư. Và cái mô hình tương tự như đây là một trong trung tâm cộng đồng mới ở Singapore. Họ kết hợp cả hoạt động cộng đồng, trung tâm cộng đồng, nhà văn hóa và một trung tâm thương mại, và thậm chí một công viên ở trên mái. Và khi chúng ta tích hợp như vậy, chúng ta tạo ra cái độ an toàn mặt đầu tư, mặc dù là cho nhà nước. Người ta đến đây mua sắm, người ta đến đây hoạt động có sinh hoạt cộng đồng, người ta đến đây để trải nghiệm không gian thiên nhiên, nhưng người ta đều đến một điểm. Và như vậy cái điểm này chắc chắn mặt đầu tư là có thể có lời, mà ít nhất là mặt tài chính là bền vững. Câu chuyện tương tự khi mà tôi làm Ecopark, làm quy hoạch Ecopark, một trong cái việc là tôi gom tất cả cái đất giáo dục trước kia là 1 hectare thành ít nhất là 2 hectare hoặc 2,5 hectare, và giờ đây có những lô trường để đến 4 hectare, như là một cái trường quốc tế mới nhất mà Ecopark đầu tư là 4 hectare để có một trường chất lượng đẳng cấp quốc tế. Tiếp theo đấy là cái câu chuyện là gia tăng giá trị đất đai. Thì một trong cách gia tăng, có 2 cách gia tăng giá trị đất đai cơ bản. Một là thông qua cái đầu tư liên quan đến thương mại. Mọi người muốn sống ở một cái trung tâm công nghệ, muốn sống ở gần một cái trung tâm thương mại. Một cách thứ hai là thông qua cái việc là đảm bảo cái môi trường xanh và hấp dẫn. Môi trường là tự tạo ra giá trị lâu dài và bền vững. Về công trình có phải xây đi, phải đập lại trong thời gian, công trình có thể xuống cấp, nhưng môi trường là cái tạo ra giá trị lâu dài nhất của chúng ta. Đây là hình ảnh cái khu Punggol. Punggol là một khu đô thị mới nằm xa nhất trung tâm của Singapore, và để Punggol để hấp dẫn được người dân Singapore, đặc biệt dân cư trẻ, thì họ đưa vào đây mặt nước rất là nhiều. Đấy, trở thành một cái gọi là khu đô thị ven mặt nước đầu tiên của Singapore. Và đây là hình ảnh là một trong các trung tâm như vậy, kết hợp thương mại ở tầng 2 tầng ở dưới ven mặt nước, và phía trên là các cái chung cư, và đây là cái dòng sông Đào. Tương tự câu chuyện ở Ecopark là chúng tôi tạo rất nhiều mặt nước phân tán, mà mặt nước đấy được phân tán giải quyết 2 vấn đề. Một là dòng nước có thể tuần hoàn nội bộ Ecopark, được lọc nước thông qua các cái hạ tầng xanh, nhưng đồng thời cái sự phân tán làm gia tăng giá trị đất đai đều, tức là các khu vực khác nhau, và như vậy là ai cũng cảm thấy là mình là một phần của không gian xanh, không gian mặt nước như vậy. Điểm thứ 8 là một câu chuyện không phải là câu chuyện hấp dẫn đối với nhà đầu tư, và ít người mua nhà quan tâm thời điểm họ mua nhà.
nhưng là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng để tạo ra thương hiệu và đảm bảo giá trị bất động sản bền vững. Đấy là làm sao quản lý và vận hành một cái khu đô thị. Ở Singapore với mô hình là nhà nước đầu tư thì họ làm một cái bài toán chính trị, tức là tất cả các ông nghị viên là chia các cái khu vực và mỗi ông này phải quản một cái khu đô thị mới. Như vậy là người dân bầu như là thế rác thì được dọn hay không, nước được cấp sạch hay không, điện được cấp đủ hay không, thì thành ra trách nhiệm giao trực tiếp về cho các ông như vậy. Và đây là một cái khu đô thị mới lớn nhất ở Singapore là khu Tampines. Đây là khu diện tích khoảng 1.700 ha lớn nhất ở Sing, và với dân số là 300.000 người. Thì đây là cái gọi là cái ban điều hành khu đô thị đấy là 7 ông nghị viên, và trong đó cái ông đứng ở giữa là Heng Swee Keat là sắp sửa sẽ làm thủ tướng Singapore đấy. Thì những người được gắn trực tiếp với việc là dân đấy. Thì nếu mà Singapore là một quốc đảo, nhưng một thành phố hiểu là kêu hội đồng nhân dân đấy đồng thời là cái người cung cấp dịch vụ hàng ngày cho tôi, như vậy tôi bầu cho bởi vì ông ấy nhà tôi được dọn dẹp sạch sẽ, khu dân tư được an toàn. Đấy, tức là gắn trách nhiệm của người làm chính trị với trách nhiệm của cái đời sống hàng ngày của người dân. Câu chuyện của Eco Park tương tự, tôi kể hai cái chuyện tôi cho là rất là hay. Cái không biết có lộ bí mật kinh doanh không, nhưng tôi cho là tôi học được. Là một đấy là tôi thấy là cái mô hình là mà có thể rất nhiều người sẽ không đồng ý, là khi bán nhà thì không bán chỗ đậu xe trong chung cư, bởi tôi cho là người ta như vậy chúng ta không bắt người không đi xe phải mua một chỗ đậu xe muốn là tốn tiền. Và thứ hai là khi chỗ đậu xe được là sở hữu chung thì có thể dùng cho chia sẻ, như là giữa khu dân chia sẻ giữa khu dân cư và khu thương mại, khu dân cư và khu trường học. Và tôi cho đấy là mô hình của tương lai, và Singapore hiện nay đang chuyển sang mô hình đấy, tức là các dự án nhà ở, các khu thương mại không làm chỗ đậu xe nữa mà để tập trung, bởi vì như vậy là chúng ta phải chia sẻ, và như vậy chúng ta làm một chỗ đậu xe mà dùng rất nhiều mục đích khác nhau, thay vì là mỗi người như ở Mỹ là phải có 4 chỗ đậu xe ở trung tâm thương mại, ở trường học, ở nơi làm, ở nhà, như vậy rất là tốn. Và cái tiền thu được cái bãi đậu xe đấy hay là tầng một thương mại của Eco Park là dùng để trả ít nhất là một nửa cái chi phí vận hành của Eco Park. Như vậy là giảm chi phí cho người dân, đồng thời là đảm bảo cái sự bền vững trong vấn đề hoạt động của đô thị. Và cuối cùng thì sao một cái đề tài cuối cùng, slide tiếp theo không chỉnh được. Và cái câu chuyện cuối cùng là câu chuyện gắn kết. Chúng ta nói rất nhiều vấn đề đầu tư ra làm sao, phân kỳ như thế nào, vận hành ra làm sao. Nhưng một cái đô thị không thể là bền vững, một đô thị không thể là thành công nếu như người dân không cảm thấy gắn bó, người dân không cảm thấy yêu thương cái vùng đất đấy, người dân không dành thời gian ở trong cái không gian đó. Và không phải nơi nào cái việc đấy cũng dễ dàng. Cụ thể là câu chuyện ở Dubai, nơi mà không gian công cộng thì không phải hấp dẫn bởi vì khí hậu rất là nóng vào tất cả các mùa trong năm, thậm chí lên 40 độ C, hơn 40 độ C. Thì cách của chúng tôi làm là tạo ra không gian mà tương đối là hẹp nhỏ xung quanh các tòa nhà để lấy bóng đổ từ nhà để tạo ra cái không gian mát và dễ chịu hơn, và cái sự tương tác với công trình là lớn nhất. Như đây là cái khu là công viên số trong cái khu công nghệ Dubai mà tôi thực hiện. Slide tiếp theo. Về câu chuyện Eco Park thì khi tất cả những cái dự án mà chúng tôi triển khai thì tôi đều nghĩ đến không gian mở, từ cái vỉa hè 8 mét để có thể kê bàn, có thể nơi người dân tương tác trên vỉa hè, tương tác với cả cộng đồng, nhưng đồng thời đấy là không gian cho người ta kinh doanh thương mại. Đến cả những khu chung cư nó tạo ra những cái hành lang công cộng, những quảng trường cho người dân tương tác vui chơi. Và đặc biệt là với văn hóa người Việt Nam thì cái không gian công cộng rất là quan trọng. Người Việt Nam mình là văn hóa vỉa hè, là văn hóa là tương tác trên đường phố, và do đó là yếu tố không gian công cộng trở thành yếu tố rất là cốt lõi trong việc thành công của khu đô thị tại Việt Nam cũng như là châu Á. Và đây là với hình ảnh tổng thể của Eco Park trong quy hoạch 2016 mà tôi triển khai. Thì tôi sẽ kết thúc cái bài thuyết trình ở đây, nói đến 4 cái bài học mà tôi rút ra được từ cái bài học cụ thể tôi đã làm với Eco Park từ năm 2013 đến những bài học các dự án trên thế giới mà bản thân tôi hoặc những cái đồng nghiệp của tôi đã tham gia quy hoạch và thực hiện. Xin cảm ơn tất cả mọi người.